Mình vô coi đồ nha, mua nha mọi người. Cái mùa mưa này có bật mũi là ok mọi người. Sony 8V4 1,5 ampere. Cái này sao anh trai? Mình lựa hai cái này nha mọi người, cái nguồn bà cháy rồi cái này nữa là 40 nha. Hello, mình chào tất cả mọi người nha. Đây là những cái món đồ bữa mình có đi cái chỗ mà cửa hàng bán đồ cũ mọi người, ở bờ kè đó, đường Hoàng Sa đó. Mình đã lựa được 3 món đồ này nha. Thì hôm nay mình sẽ kiểm tra và độ cho mọi người thấy cái bật mũi này nha mọi người. Xem cái bật mũi này nha, nó mạnh hơn nha. Thì em bữa đó mình mua ở đồ cũ á, cái này nó rất là dơ và bụi bám nhiều lắm, mà nhận bám thì mình đã vệ sinh qua, mình chà rửa nó sạch không, có thấy mới không, như mới luôn đó. Mình dùng sẵn mình chà này mấy cái dơ lại, và cái này cũng lại đó, hai cái này thì mình đã chà rửa lại xà bông cho sạch sẽ. Và cái nguồn này mình cũng đã kiểm tra nha mọi người. Nói chung 3 cái này là sống hết. Mình sẽ làm một cái video chia sẻ cho mọi người cái cách độ cái quạt mũi này mạnh hơn. Người thấy không, mình muốn nó mạnh hơn nữa thì hôm nay mình làm video, mình chia sẻ cho tất cả mọi người xem. Trong đây con quạt mũi này nó xài cái con tụ này nè, 223 G 2kV là 2000 kV mọi người. Rồi mọi người cùng theo mình nha mọi người. Đây cái này tiện lợi chưa đó. Rồi xong. Thì ở trong đây nó chỉ dùng một cái viên pin rất là nhỏ, dung lượng nhỏ nha mọi người, 4V2. Nó dùng cái cục pin rất là nhỏ nên dung lượng cũng nhỏ nha mọi người. Và ở đây nó có cái mạch sạc pin luôn, nó tích hợp là sạc pin nên trong đây luôn nha mọi người, nên mình độ rất là dễ cho mọi người, cũng rất là dễ dàng nha. Thì nó có hai phần chính đây thôi, một là cái phần để mà mình độ pin, hai là cái con tụ này, ba là cái con D882 này nha mọi người. Nhiều cái quạt sẽ dùng con CU9 nha, con này dùng D882 nha mọi người. Cái này nó dùng là 223 kV nè. Để mình tháo viên pin này ra đây để nó không tốt. Ở đây nếu mọi người muốn cho nó mạnh mà nó bền thì mình sẽ độ thêm một cái con D882 này nữa. Thì ở đây mình có một cái con linh kiện 882 ở ngoài mọi người, và một con tụ nữa. Thì mình sẽ độ thêm vô đây. Rồi mình sẽ bắt đầu làm nha. Rồi mình đã lấy ra con transistor nha mọi người. Và bây giờ mình đã hàn hai con lại với nhau mọi người đó. Bây giờ mình đã cắt hết linh kiện cái mấy chân cho ngắn nha mọi người đó. Thì con nhắc nó vừa không nha, ok vẫn vừa. Thì bây giờ phần thứ hai mình sẽ đổ con tụ này vô. Dây đỏ dây xanh ra, cái gì mình làm mình gắn lại.
Ok, thì ở đây mình có cái máy cấp nguồn, mình sẽ cấp nguồn cho vô, mình đo có năng dòng bao nhiêu nha. Nó lên đèn ha. Đó, 40 không 40, nó mạnh hơn nha mọi người. Wow, wow, nó mạnh hơn nha, thấy mạnh không? Nó chỉ ăn là 0,40, tăng lên là mạnh hơn như cũ nha. Mình có một cái viên pin lấy trong cái vip thuốc lá điện tử mọi người. Cái này nó là 9,25W nha, 3,7V. Này em xả cao đó mọi người, đo cho mọi người xem nó là bao nhiêu V. 4 chấm mười mấy nha, 416 nha mọi người. Dạ rồi, ok. Bây giờ mình sẽ bỏ cái hang này đi, bỏ cắt cái này đi mới vừa được cái này. Mình đã hàn xong và thấy dây, hai cái dây nguồn nha mọi người, cho nó bự hơn của bên pin nha. Bây giờ mình thử coi. Đó là đây, ok. Ok nha mọi người. Đó, mình tháo cắt cái đó ra thì mình đổi viên pin, hàn những cái mạch này lại, con D882 và căn tụ nó vô nha mọi người. Đó, thì mình đổi viên pin và giữ được hai cái bỏ pin nha mọi người. Bây giờ mình sẽ hoàn thành dán cái miếng dán dính cục pin cho nó chắc ăn nha. Bây giờ mình đã làm xong nha, mình sẽ dọn dẹp. Ok nha mọi người, mình sẽ cắm sạc thử xem như thế nào bằng cái củ sạc USB nha. Đó, như mọi người thấy nó đã hiện đèn báo pin nha mọi người. Vậy là mình đã thành công, độ thành công cái sạc bật mũi này nha. Ok, gặp lại rất là gọn gàng và mọi người thấy đó, tiện lợi. Đó, báo đèn ok, rút ra nha mọi người. Mình xin dừng video tại đây, cảm ơn mọi người đã xem video mình nhé. Bây giờ mình đã gắn xong nha mọi người. Rồi ok, mình sẽ thử sạc pin coi nó lên như thế nào. Cái này dùng cái micro USB nha mọi người. Đó, quá tiện nghi khi mở ra cắm sạc vô. Đó, còn báo đèn ok, báo đèn nha mọi người. Vậy là mình đã hoàn thành. Đó, báo đèn mọi người thấy không? Vậy mình đã hoàn thành xong cái độ quạt mũi và độ pin thay con D882 thành công nha, cho có cái bật mũi mình nó mạnh hơn nha. Ok nha, chào mọi người. Mọi người xem video thấy hay, hãy ủng hộ mình một like, một chia sẻ, một cái kênh để mình có nhiều động lực làm video hay hơn cho mọi người ha. Đó, chào mọi người nha, mới gặp mọi người vào những video sau. Bye bye, chào mọi người.